Vương Nhất Bác có phẫu thuật thẩm mỹ không? Hãy cùng kênh Người Nổi Tiếng TV 24 giờ phân tích các đặc điểm trên khuôn mặt của anh ấy. Vương Nhất Bác là ngôi sao thu hút nhiều sự chú ý. Ngoại hình của anh cũng là một trong những chủ đề nóng được nhiều người hâm mộ. Một số người cho rằng anh đã phẫu thuật thẩm mỹ, nhưng so sánh ảnh trước đây với ảnh hiện tại có thể thấy rõ đường nét khuôn mặt cũng như hình dáng khuôn mặt của anh không có sự thay đổi đáng kể. Bài viết này sẽ phân tích các đặc điểm trên khuôn mặt của Vương Nhất Bác và tiết lộ tiêu chuẩn thẩm mỹ của anh từ 4 khía cạnh: mắt, mũi, hình môi và cằm. Mắt. Đôi mắt của Vương Nhất Bác có đặc điểm là mí mắt dài, hẹp và mí mắt mỏng. Đặc trưng của người phương Đông. Khi anh thư giãn đôi mắt, chúng trông dịu dàng và đầy quyến rũ phương Đông. Nhưng khi anh cố tình mở to mắt hoặc nhìn lên bầu trời, đôi mắt anh trở nên lạnh lùng và sắc bén, toát ra cảm giác xa xăm ngàn dặm. Đặc điểm này của đôi mắt cho phép anh ấy thay đổi tính khí theo ý muốn. Điều này phản ánh sức hấp dẫn cá nhân độc đáo của anh ấy. Vì vậy, có thể kết luận rằng đôi mắt của Vương Nhất Bác không hề phẫu thuật thẩm mỹ mà chính hình dáng đôi mắt đã quyết định sự thay đổi của anh. Mở rộng, đôi mắt là cửa sổ tâm hồn của khuôn mặt. Chúng có thể truyền tải cảm xúc và sự quyến rũ của một người. Đôi mắt của Vương Nhất Bác không chỉ có hình dáng độc đáo mà còn có những thay đổi rõ rệt. Anh ấy có thể ngay lập tức thay đổi khí chất hiền lành của mình thành khí chất lạnh lùng thông qua sự thay đổi ánh mắt, cho phép mọi người nhìn thấy sự quyến rũ đa dạng của anh ấy. Hình dạng con mắt đặc biệt này tạo thêm cảm giác bí ẩn cho hình ảnh của anh, khiến màn trình diễn của anh trở nên phong phú và thú vị hơn. Dù trên sân khấu hay trước ống kính, đôi mắt của anh đều có thể truyền tải chính xác những cảm xúc mà anh muốn thể hiện. Đó là một trong những điểm mạnh quan trọng của anh với tư cách là một diễn viên. Mũi. Gây tranh cãi về chiếc mũi của Vương Nhất Bác, có người cho rằng anh đã độn chân mũi, trong khi số khác lại cho rằng anh đã thu hẹp cánh mũi. Nhưng thực tế, từ bức ảnh chụp năm 13 tuổi, mũi và cằm của anh đã có vị trí cao hơn và không cần phẫu thuật thẩm mỹ thêm. Đánh giá từ chóp mũi, mũi của anh ấy luôn tẹt và không có thay đổi rõ ràng. Chiếc mũi tẹt tương phản với sống mũi cao khiến vẻ ngoài của anh mềm mại và trẻ trung hơn, che đi khuôn mặt thon và dài, tạo cho người nhìn ấn tượng nhẹ nhàng. Nhìn từ bên cạnh, mũi anh cao và thẳng, rất hợp với gò má phẳng và xương mày vừa phải. Nó làm cho khuôn mặt nghiêng của anh ấy có nét độc đáo và thu hút nhiều sự chú ý hơn. Phần mở rộng, mũi là một phần quan trọng của các đường nét trên khuôn mặt, có thể ảnh hưởng đến hình ảnh và tỷ lệ của toàn bộ khuôn mặt. Chiếc mũi của Vương Nhất Bác rất đẹp, nhọn và hếch, tạo cho người nhìn cảm giác quyến rũ. Chiếc cằm của anh cũng nổi bật, nhọn và nghiêng, tạo thành tỷ lệ hoàn hảo cho nửa trên của khuôn mặt. Người ta nói rằng chiếc cằm đẹp phải chiếm 1/3 khuôn mặt. Tỷ lệ chiều dài của cằm phải là 1:2 giữa chiều dài của mũi và chiều dài cằm. Chiếc cằm của Vương Nhất Bác tuân theo tỷ lệ này, độ cong của cằm rất mềm mại, mịn màng, tạo thành một tổ yến, xinh đẹp. Một số người cho rằng việc làm đầy cằm sẽ khiến người ta có cảm giác phẳng và cứng. Nhưng đường cằm của Vương Nhất Bác lại rất tự nhiên và mịn màng, mang đến cho người nhìn cảm giác vô cùng thoải mái và cuốn hút. Hình môi. Hình dáng môi của Vương Nhất Bác rất rõ ràng, không hướng ra ngoài, cũng không tạo cho người ta ấn tượng về việc tạo dáng lông mày. Hầu như không có đường viền môi trên môi và chúng trông rất hấp dẫn. Đồng thời, khoảng cách giữa môi, lông mày và mắt cũng rất phù hợp, mang đến cho người nhìn cảm giác tràn đầy không khí. Đây là một trong những lý do khiến anh thu hút sự chú ý trên các tạp chí thời trang. Hàm. Chiếc cằm của Vương Nhất Bác rất đẹp, nhọn và nghiêng chính là một trong những điểm nhấn lớn nhất trên khuôn mặt của anh.
Một chiếc cằm đẹp phải có độ cong vừa phải về phía trước, đường viền mềm mại và mịn màng, và tạo thành một cái tổ đẹp giữa nó và môi dưới. Chiếc cằm của Vương Nhất Bác đáp ứng tiêu chuẩn này và tạo thành tỷ lệ hoàn hảo với nửa trên của khuôn mặt, mang đến cho mọi người vẻ ngoài quyến rũ. Tóm lại, nét mặt của Vương Nhất Bác không hề phẫu thuật thẩm mỹ. Sức hút độc đáo của anh đến từ đôi mắt đặc biệt, chiếc mũi cao, đôi môi và đường quai hàm hoàn hảo. Các đường nét trên khuôn mặt tạo nên khuôn mặt độc đáo, mang lại cho anh cảm giác dịu dàng, duyên dáng và dễ gần. So sánh những bức ảnh trước đây và hiện tại của anh ấy, chúng ta có thể thấy đường nét khuôn mặt của anh ấy không có sự thay đổi đáng kể. Chỉ là khi chúng ta già đi, các đường nét trên khuôn mặt của chúng ta trở nên rõ ràng và trưởng thành hơn. Vì vậy, có thể nói tiêu chuẩn thẩm mỹ của Vương Nhất Bác là tự nhiên, mềm mại và dễ gần. Đây là một trong những lý do khiến anh thu hút được nhiều người hâm mộ đến vậy.